lệnh truy nã một đối tượng nguy hiểm hiện đang lẩn trốn. Hắn thường nhắm tới những gia đình có 3 thành viên. Hiện tại khuôn mặt của đối tượng này chưa xác định được vì hắn có thể cải trang thành rất nhiều người, có khi thành chính người thân trong gia đình bà hắn. Đây là bài test đi bố mẹ. Được đấy, hỏi những câu hỏi mà chỉ nhà mình biết. Hiện tại anh đang làm công việc gì? Tôi đang làm văn phòng. Thế còn cô? Anh chỉ việc. Bây giờ hãy cùng chúng tôi chào đón thí sinh đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời thí sinh Nguyễn Thiện Nhân.